Nếu bạn từng đến Mỹ mà không cần đến Mỹ cũng được, gọi một ly cà phê kiểu Mỹ, bạn sẽ ngạc nhiên. Tại sao cà phê lại vừa nhạt, vừa loãng mà cốc thì lại cực kỳ to? Đúng là người Mỹ nổi tiếng yêu cà phê loãng, trong khi người Việt Nam chúng ta thì thích cà phê đậm đặc và có thể nói là đen nhánh. Vì sao người Mỹ lại thích uống cà phê kiểu như vậy? Chào mừng đến với câu chuyện ngày hôm nay. Đó là một câu chuyện của lịch sử kéo dài hơn 2 thế kỷ. Để hiểu tại sao người Mỹ uống cà phê pha loãng, chúng ta phải quay trở về thế kỷ 18, thời điểm mà người Mỹ vẫn còn bị coi là thuộc địa của Anh. Thời đó, thức uống phổ biến nhất không phải là cà phê mà là trà, một thứ thức uống quen thuộc của người Anh. Người Mỹ cũng uống trà như bao thần dân của nữ hoàng. Nhưng rồi chuyện gì đến cũng đến. Người Anh đã đánh thuế trà quá cao, khiến người dân Mỹ phẫn nộ và họ phản đối bằng một sự kiện chấn động được gọi là tiệc trà Boston diễn ra vào năm 1773. Một nhóm người Mỹ đã giả dạng thổ dân da đỏ, xông lên tàu chở trà của công ty Đông Ấn và hất sạch hàng tấn trà xuống biển ở cảng Boston, coi đó là lời tuyên chiến với thực dân. Kể từ đó, uống trà ở Mỹ là một hành động được coi là không yêu nước, và vì thế, cà phê lên ngôi như một biểu tượng của sự tự do, một sự thay thế tuyệt vời. Nhưng cà phê thời đó cũng không hề rẻ. Cà phê phải nhập khẩu từ những nước xa xôi như là Brazil, Jamaica hoặc là vùng Đông Ấn thuộc Hà Lan. Và thời ngày xưa thì đúng là xa xôi thật. Việc bảo quản, vận chuyển và phân phối đều khó khăn. Vì vậy, người dân Mỹ với tinh thần tiết kiệm và sự sáng tạo vốn có bắt đầu pha loãng cà phê để có thể chia sẻ cho nhiều người hơn, hoặc là uống rè uống sẻn trong một ngày. Cà phê không còn là thứ dành riêng cho giới quý tộc mà trở thành thức uống đại chúng, phổ biến trong mọi tầng lớp xã hội. Thói quen pha loãng dần dần đã trở thành truyền thống, in sâu vào nếp sống của người Mỹ từ những ngày đầu lập quốc. Từ thế kỷ 19 sang thế kỷ 20, cà phê đã trở thành thức uống phổ biến trong các gia đình, các quán ăn và cả doanh trại quân đội Mỹ. Đặc biệt là trong Thế chiến thứ hai, cà phê được cấp cho quân đội Mỹ như một khẩu phần nhất định. Nhưng thay vì uống đậm đặc như là espresso của người Ý, lính Mỹ lại thêm nước nóng để chia sẻ cho nhiều đồng đội của mình hơn, hoặc chỉ đơn giản là để dễ uống hơn. Hình ảnh người lính Mỹ ngồi trong chiến hào, chia nhau ly cà phê loãng bốc khói dần trở thành biểu tượng của tình đồng đội và sự ấm áp giữa chiến trường khắc nghiệt. Sau chiến tranh, nhiều cựu binh vẫn còn giữ thói quen ấy và truyền lại cho thế hệ con cháu như một nét văn hóa sống còn của người Mỹ. Và chính từ thời kỳ đó, một loại cà phê mới ra đời, trở thành minh chứng sống cho gu uống cà phê của người Mỹ, cà phê Americano. Americano không chỉ là một loại đồ uống mà còn là một lát cắt văn hóa phản ánh cách người Mỹ thích nghi và định hình bản sắc của họ giữa bối cảnh toàn cầu hóa. Americano thực chất ban đầu ra đời trên đất Ý nhưng lại là đứa con tinh thần của lính Mỹ. Như đã nói, trong Thế chiến thứ hai, khi đóng quân ở Ý, lính Mỹ được phục vụ cà phê theo kiểu bản địa, một shot espresso đậm đặc chỉ 30ml, uống cái là tỉnh ngay. Nhưng lính Mỹ thì quen với gu cà phê kiểu quê nhà, nhẹ nhàng, nhiều nước, dễ uống như trà. Thế là họ xin thêm nước nóng để pha loãng espresso ra, tạo thành một ly cà phê to hơn, nhạt hơn và dễ chịu hơn với cái bụng đang hồi hộp giữa chiến trường. Người Ý nhìn cách này và đặt tên cho cái tên cà phê ấy vừa mỉa mai, vừa mô tả đúng bản chất, đó là cà phê Americano, tức là cà phê kiểu Mỹ. Mặc dù bắt nguồn từ sự không chịu nổi cà phê Ý, nhưng Americano lại dần trở thành một phong cách cà phê được ưa chuộng tại khắp nơi trên thế giới, đặc biệt là tại chính nước Mỹ. Ngày nay, nếu bạn bước chân vào bất kỳ một quán Starbucks hay là Dunkin' nào ở Mỹ, chỉ cần gọi Americano là bạn sẽ nhận được một ly cà phê to, đen, loãng, nhưng vẫn thơm nhẹ nhàng, đúng chất Mỹ. Americano trở thành biểu tượng của sự tiện lợi, phong cách sống hiện đại và cả sự thỏa hiệp giữa gu vị nhẹ nhàng và nhu cầu tỉnh táo của người Mỹ. Một phần quan trọng nữa khiến cà phê pha loãng phổ biến tại Mỹ đó là bởi lối sống siêu tốc của người dân nơi đây. Họ không có thời gian để ngồi quán nhâm nhi ly cà phê rơi từng giọt như là cà phê ở Việt Nam. Cà phê Mỹ phải to, phải nhanh và phải tiện. Người Mỹ sống trong môi trường mà thời gian là vàng bạc, mỗi phút đều phải hiệu quả. Một buổi sáng đi làm ở New York hay Los Angeles, bạn sẽ thấy hàng nghìn người xếp hàng ở Starbucks, mỗi người cầm một ly cà phê to đùng, bước đi vội vã nhưng tràn đầy năng lượng. Cốc cà phê kiểu Mỹ thường có dung tích từ 300 cho đến 500ml, thậm chí có những nơi bán cỡ đại tới 700ml. Loại cà phê này thường được pha từ hạt Arabica, ít đắng, mùi nhẹ, dễ uống. Cách pha cũng rất đơn giản, chỉ cần một máy drip coffee, bỏ hột cà phê vào, đổ nước, chờ 5 phút là có ngay bình cà phê đủ cho cả gia đình.
không cần phin, không cần ngồi đợi và không cần phải suy nghĩ. Chính vì thế, cà phê đậm như espresso hay là pha phin của Việt Nam lại không phù hợp với gu Mỹ đại chúng. Họ cần một thứ gì đó giống như là nước tăng lực nhẹ, vừa đủ tỉnh táo lại không quá gắt, không gây say, không bắt buộc phải ngồi nhâm nhi như một nghi thức. Họ cần một ly cà phê đồng hành khi lái xe, khi làm việc, khi họp online hay khi đi dạo cùng chó cưng ở công viên. Và nhắc đến cà phê Mỹ, style cà phê Mỹ mà không nhắc đến Starbucks là một thiếu sót. Chuỗi cà phê lớn bậc nhất thế giới này chính là đầu tàu đưa văn hóa cà phê Mỹ lan tỏa toàn cầu. Với phong cách phục vụ to, nhanh, tiện, Starbucks biến cốc cà phê trở thành một phần của nhịp sống. Từ món uống buổi sáng đến phụ kiện cầm tay, tất cả đều có thể in Starbucks lên đây. Tên của các loại đồ uống ở đây có thể dài loằng ngoằng như một đoạn mật mã, nói chung là rất dài. Nhưng bản chất, phần lớn những món uống ấy đều dựa trên nền tảng cà phê pha loãng, pha với sữa, đá hoặc siro để tạo ra hương vị dễ uống cho số đông. Dân công sở, học sinh sinh viên Mỹ sáng nào cũng thường cầm ly Starbucks như một thói quen không thể thiếu. Một phần vì caffeine giúp họ tỉnh táo, nhưng phần nhiều là vì sự tiện lợi, nhanh gọn và cảm giác đồng điệu với xã hội bận rộn. Và trong thực đơn ấy, Americano là một phần không thể thiếu. Một trong những món bán chạy nhất, không phải vì nó đặc biệt ngon, mà vì nó đại diện cho văn hóa tiện lợi, sự đơn giản và hiện đại của người Mỹ. Giờ hãy thử làm một vài phép so sánh với cà phê của các nước. Nếu đặt lên bàn một ly espresso của Ý, một ly cà phê phin Việt Nam, một ly sữa đá của Thái, một ly cà phê sữa của Pháp hay một ly Americano, bạn sẽ thấy thế giới cà phê đa dạng đến mức nào. Người Ý thích espresso, nhỏ nhưng có võ, uống là tỉnh người. Người Pháp thì chuộng sự lãng mạn, cà phê sữa béo nhẹ và thơm ngọt. Người Thái lại yêu cà phê sữa đá, còn người Việt thì không thể thiếu pha theo kiểu pha phin đậm đặc, có khi là đen như dầu nhớt, có khi là béo ngậy bởi vì ta thêm một chút sữa đặc. Còn người Mỹ, họ vẫn chọn Americano, vị nhạt hơn nhưng uống được nhiều, không cần tinh tế, chỉ cần tiện lợi. Gu cà phê phản ánh lối sống, từ góc nhìn ấy, bạn sẽ hiểu vì sao mỗi dân tộc lại có một cách pha cà phê riêng. Và có một câu hỏi được đặt ra là thế người Mỹ có chán cái thức uống cà phê đấy không? Câu trả lời là có, nhưng mà không nhiều. Hiện nay ở các thành phố lớn như là New York, San Francisco hay Seattle, phong trào của một loại cà phê mới đang nổi lên. Đây là làn sóng cà phê thứ ba nhấn mạnh đến chất lượng hạt, kỹ thuật pha và hương vị nguyên bản. Các quán cà phê kiểu mới được mọc lên, phục vụ espresso đúng chuẩn Ý, cappuccino chuẩn sách giáo khoa và cả cold brew pha chậm rất tinh tế. Giới trẻ thành thị bắt đầu tìm hiểu về nguồn gốc hạt, độ trồng và cách rang cũng như cách chiết xuất của những chuyên gia trồng cà phê thực thụ. Nhưng dù thế nào, Americano và cà phê pha loãng vẫn chiếm thị phần áp đảo. Người Mỹ có thể thưởng thức espresso khi cần, nhưng họ vẫn sẽ luôn cầm ly Americano khi ra phố, như một phần không thể thiếu trong thói quen sống nhanh, sống tiện, sống nhẹ nhàng của họ. Cà phê pha loãng vẫn là một lựa chọn cho những ai muốn tỉnh táo và lại muốn thoải mái cả ngày. Như vậy, bạn có thể thấy, chuyện người Mỹ thích cà phê pha loãng không chỉ là khẩu vị, mà còn là câu chuyện của lịch sử chống thực dân, của thói quen thời chiến, của lối sống hiện đại và cả những thương hiệu khổng lồ như là Starbucks. Từ chiến hào thời Thế chiến thứ hai cho đến những cao ốc bận rộn, từ chiến dịch của tiệc trà Boston cho đến những câu chuyện ngày nay, cà phê pha loãng đã theo chân người Mỹ như một phần bản sắc, không phải vì họ sợ cà phê đậm, mà với người Mỹ, cà phê không chỉ để tỉnh táo, cà phê còn là để đồng hành. Còn với bạn, bạn thích cà phê theo kiểu nào? Cà phê theo kiểu Việt, cà phê theo kiểu Ý hay là cà phê theo kiểu Mỹ? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.